Mến chào tất cả quý vị và các bạn. Trong cái bài kỳ này, tôi sẽ mang đến cho các bạn 3 cách để có thể xử lý cơn giận của mình sao cho nó tốt, để cho mình không rơi vào tình trạng mất kiểm soát, không có bị hàm hồ, không có bị mà kiểu như là quạu quọ, điên tiết và từ đó mình làm những cái điều không chấp nhận được, rồi sau đó mình hối hận hối tiếc. Thì như vậy nó rất là đáng tiếc, đúng không các bạn nha. Và trước khi mà vào cái bài này thì tôi cũng nói rõ với các bạn luôn, tôi cũng phải là thánh thần gì, tôi cũng có biết giận, nói thẳng là như vậy. Ai mà trên đời này không biết giận, đúng không các bạn? Nhưng mấu chốt là mình đừng có giận thường xuyên quá. Cái level khi mình giận nó đừng có to quá, lâu lâu giận lần thôi. Và khi mà những cái tình trạng mà không cần thiết phải điên á, làm sao đó mình kiểm soát được, thì như vậy thôi là quá tuyệt vời nha. Đó là cái mà tôi hướng các bạn tới trong cái bài ngày hôm nay. Tôi hy vọng rằng cái bài này sẽ làm cho tất cả chúng ta trở thành những người tốt hơn, dễ thương hơn, và đặc biệt là trở thành những người khôn ngoan hơn rất nhiều trước những cơn giận. Ok ha, bây giờ chúng ta sẽ vào ngay cái cách đầu tiên các bạn nha. Rồi, hello các bạn, chúng ta đang tới với cái cách đầu tiên để vượt qua được cái tình trạng hay nóng giận và mất kiểm soát. Bây giờ tôi hỏi các bạn có gặp cái tình trạng này bao giờ chưa? Đó là những ngày mà chúng ta sẽ cảm thấy hơi quạo, hơi cọc, hơi bực. Không hiểu sao ngày đó giống như mình khó ở vậy đó. Mình quạo lắm. Thế là mình lan cái quạo đó ra cho những người xung quanh. Có thể là anh chàng, người yêu của mình, thí dụ vậy. Bạn quạo và bạn lan qua cho người ta. Phải chi, người ta nhịn bạn thì cũng đỡ. Đằng này, người ta thấy bạn quạo, người ta thấy vô lý quá. Thế là người ta quạo lại. Hai đứa quạo qua quạo lại. Thế là đẩy tới một cái tình huống đó là mất kiểm soát, đó là nóng giận cực độ và không chịu nổi nhau nữa. Thậm chí là còn kích động, nói những từ rất là nặng nề dành cho nhau. Giống như là một người khó ở thì rủ thêm người nữa khó ở chung cho vui vậy đó. Các bạn có gặp tình huống này không? Tôi nghĩ là gặp nhiều lắm á. Vậy thì bây giờ giải quyết như thế nào trong cái tình huống này? Thực ra nó đơn giản lắm các bạn. Mình nói trước cho người ta biết, vậy thôi. Thí dụ như bạn có thể nói chuyện với người thân của bạn, với bồ, với vợ chồng các bạn. Đại khái như là: anh ơi, tuần sau công việc của em nó hơi căng thẳng, áp lực lắm anh. Nếu mà em có hơi quạo á thì anh đừng có căng quá với em nha. Em biết chắc là tuần sau thế nào em cũng mệt thí dụ vậy. Đó, bạn nói vậy là người ta thông cảm liền. Quan trọng là phải nói trước cho người ta biết, cho người ta một cái sự kỳ vọng, một cái lý do tại sao bạn quạo. Đó. Nếu mà bạn cảm thấy nói bằng lời cái này nó quá sến súa, nó quá kỳ, thì bạn có thể nhắn tin cũng được, đỡ kỳ hơn, đúng không? Hoặc là sáng ngủ dậy, bạn thấy bạn kiểu muốn bệnh rồi, đúng không? Mệt trong người, thì tại sao mình không nói cho những người xung quanh biết? Để khi mình quạo họ thương mình, họ thông cảm thay vì họ quạo lại, đúng không? Cứ nói cho người ta biết: dạ anh ơi, chị ơi gì đó, hoặc là chồng ơi, vợ ơi gì đó. Bữa nay sáng dậy em thấy mệt quá, em thấy khó chịu trong người quá, nên là bữa nay mà em mà có hay điên khùng sẵn thì anh đừng chửi lại em nha, tội nghiệp em, mình hai vậy cũng được, đúng không? Đi làm cũng vậy các bạn. Nếu bạn cảm thấy là bạn rất dễ bị quạo vì bạn cảm thấy mình không ổn lúc này, thì bạn cũng có thể nói với đồng nghiệp của bạn là: ê mày, bữa nay sao tao thấy trong người mệt quá mày, nên chắc bữa nay tao vui không nổi quá mày. Mày mà thấy tao buồn nguyên ngày thì mày đừng quạo nha, tại bữa nay hơi mệt, thí dụ như vậy. Nếu mình đủ hài hước, mình có thể nói theo kiểu như vậy, còn không cứ nói bình thường. Thì trước hết là mọi người sẽ chấp nhận những cái sự lâu quạo vô cớ của bạn ha. Thứ hai là không chừng họ còn thương mình nữa, họ còn quan tâm cho mình nữa, thì mình được hai lợi, đúng không? Đương nhiên cuộc sống có qua thì cũng có lại. Khi mà mình mệt, mình nói người ta thương, người ta chấp nhận mình quạo, thì một lúc nào đó người ta quạo ngược lại. Vì người ta cảm thấy không ổn, thì mình cũng làm ơn biết điều chút xíu, nhịn chút xíu, lắng nghe chút xíu, thương người ta chút xíu. Thì cuộc đời là vậy đó các bạn. Cứ quan tâm qua quan tâm lại, nó tốt cả hai bên, thì nó quá tuyệt vời, đúng không các bạn nha. Cái thủ thuật đầu tiên nó rất đời sống, nó rất bình thường, nhưng tôi hy vọng các bạn sẽ rút được một cái điều gì đó từ nó, vì tôi thấy nó rất dễ làm, rất gần gũi và ai cũng làm được ha. Rồi, hello các bạn, chúng ta sẽ tới với cái phần tiếp theo, cái cách tiếp theo của cái bài ngày hôm nay. Đó là cách thứ hai. Và tin vui cho tất cả chúng ta là cái cách thứ hai thậm chí nó còn dễ hơn và nó còn đơn giản hơn cách thứ nhất nữa. Đó là cái gì? Từ từ tôi giải thích ha. Tôi tin rằng
ai trong chúng ta cũng ít nhất một lần trải qua một cái tình trạng, một cái cảm xúc, một cái tình huống. Đó là mình vì một lý do gì đó, mình nổi nóng lên và mình nói ra những lời hay là mình làm những cái hành động nào đó mà sau đó mình cảm thấy rất hối tiếc, thậm chí là hối hận. Mình ngồi mình nghiệm lại cái hành động của mình á, mình thấy mình không nên và lẽ ra là không bao giờ nên nói như thế hay là hành động như thế. Cảm giác đó nó rất là tội lỗi, nó rất là hối tiếc. Đúng không các bạn? Tôi nghĩ là không chỉ riêng tôi mà bản thân các bạn cũng trải qua ít nhất một lần cái cảm giác đó. Hối hận lắm, cảm thấy tội lỗi lắm. Một cách thật lòng mà nói á, với bản thân tôi, cái khoảnh khắc mà mình hối hận, hối tiếc như thế, thiệt ra nó rất quý. Các bạn tưởng tượng nếu mà mình giữ lại được cái khoảnh khắc đó, nếu mà mình luôn cảm thấy những điều mà mình cảm thấy trong cái lúc hối hận, hối tiếc á, thì tôi tin chắc rằng rất ít khả năng chúng ta sẽ lặp lại những cái lời nói đó hay những hành động không tốt đó. Rất ít khi chúng ta sẽ tái hiện lại cái cơn giận dữ kiểu như thế trong tương lai. Tuy nhiên, có một điều rất đáng tiếc. Thường thì chúng ta sẽ rất mau quên đi cái khoảnh khắc đó. Chúng ta rất mau quên rằng mình đã từng hối hận và hối tiếc như thế. Và thế là chúng ta sẽ lại giận dữ, sẽ lại nói những câu như thế, sẽ lại làm những hành vi như thế trong tương lai. Đó là một điều đáng tiếc. Nói thật các bạn, tôi phát hiện cái này lâu lắm. Và tôi có một giải pháp. Đây là một cái giải pháp mà tôi nghĩ nó hiệu quả với tôi. Cụ thể giải pháp là gì? Trong cái lúc mà mình tột cùng hối hận, tột cùng hối tiếc, mình đừng có để nó trôi đi. Mình phải lưu giữ nó lại. Và mình sẽ lưu giữ bằng cách nào? Tôi sẽ quay phim tôi lại. Cái việc mà tự quay phim chắc là các bạn cũng đã có nghe trong vài tập rồi. Và đương nhiên là trong cái bài này cái ứng dụng nó hoàn toàn khác ha. Tôi quay trở lại vấn đề. Khi mà tôi rất hối hận một điều gì đó đó, vì cơn giận của mình á, tôi sẽ quay phim lại. Và tôi sẽ nói hết trước camera cái cảm giác của tôi lúc đó. Nói trọn vẹn, nói đầy đủ. Bằng cách nào đó tôi muốn quay lại hết tất cả những cảm xúc, những suy nghĩ của tôi trong lúc đó. Tôi phải ghi lại hết. Tại vì nếu tôi không ghi hình lại, tôi sẽ biết chắc chắn tôi sẽ quên sạch luôn cái cảm xúc này chỉ sau đó vài tuần. Chắc chắn luôn, mình quay lại để mình thấy là lúc đó mình cảm thấy tội lỗi như thế nào. Không phải nó bay đi mất. Quay lại hết. Và sau đó khoảng 1 tuần cho tới 2 tuần một lần tôi sẽ xem lại. Tôi chăm chú tôi xem. Và các bạn tin tôi đi, khi các bạn xem video kiểu như vậy, các bạn sẽ sống lại y chang cái cảm giác hối tiếc lúc đó. Trời ơi, nó đánh rất mạnh vào tâm trí của chúng ta. Một cái sự nhắc nhớ và ghim vào đầu của mình là đừng lặp lại điều đó. Nó càng ngày nó càng mạnh. Và rất ít khả năng bạn lặp lại một cái lỗi y chang như thế. Nên nhớ nha, cái cách này là cái cách tôi rất tâm đắc. Và tôi muốn ai trong chúng ta cũng làm nó hết. Nó thực sự hiệu quả đấy, thử nha. Rồi, mến chào các bạn. Chúng ta đã đến với cái cách cuối cùng của bài ngày hôm nay rồi. Và cái cách này là cách nào đây? Nó sẽ nói về cái chuyện gì đây? Thưa quý vị và các bạn, cái cách thứ 3 này là cái cách mà đánh vào một trong những cái lý do mà làm chúng ta nổi điên nhiều nhất, phổ biến nhất. Phải gọi là rất là khó chịu với cái này luôn. Nhưng khó chịu, bực bội, nó khác với cái việc bất lực. Chúng ta vẫn có cách để giải quyết. Và sau cái phần này, tôi muốn là không ai trong các bạn sẽ phải nổi điên vì cái lý do này nữa. Đó là cái gì? Đó là chúng ta nổi điên vì chúng ta gặp những cái điều trái ý về thời gian. Ví dụ kẹt xe, ví dụ máy bay bị hoãn, ví dụ gặp một ai đó mà họ tới trễ. Rất là dễ điên luôn, đúng không các bạn? Đặc biệt là ai càng nguyên tắc thì càng dễ nổi điên với những cái sự bất như ý về thời gian này. Vậy thì bây giờ biết chắc là sẽ điên những cái tình huống đó thì chúng ta phải làm sao đây? Rất là dễ. Hãy lên kế hoạch cho những cái khoảng thời gian mà chúng ta có thể bị mất vì cái sự bất như ý thời gian. Ví dụ như tôi đi, khi mà tôi hẹn gặp khách hàng hoặc là hẹn gặp đối tác hoặc là hẹn gặp bạn bè gì đó, thì cái khả năng rất có thể những người đó sẽ tới trễ. Mà tôi ghét chờ lắm. Thiệt, cái tính của tôi ghét ai tới trễ lắm. Tôi rất nỗ lực để vượt qua cái điều này các bạn. Thế là tôi nghĩ làm sao đó để lấp đầy cái khoảng thời gian mà lỡ có ai đó tới trễ. Mình làm cái gì đó để mà mình không phí cái thời gian. Mình ghét cảm giác chờ lắm. Thế là những cái lúc mà trễ tôi lụm sách ra tôi đọc. Trời ơi, coi vậy cho nó vui lắm các bạn. Anh tới trễ 10 phút thì tôi có thêm 10 phút tôi đọc sách. Riết rồi bữa nào mà có hẹn tôi nói thiệt các bạn, tôi tới trước 1 tiếng đồng hồ để tôi làm việc riêng của mình và tôi đọc sách. Và ngày nào mà tôi phải gặp nhiều người mà tôi biết là mấy ông cố nội này rất là dễ có khả năng đi trễ, thì ngày hôm đó tôi không check mail. Tôi để cái quãng thời gian mà gặp mấy ổng á, mà mấy ổng đi trễ á,
tôi để thời gian đó tôi trả lời email. Thế là cái khoảng thời gian đó được lắp vào, nó không bị lãng phí, thế là mình không có bực, đúng không? Cái điều tương tự cũng xảy ra nếu bạn đi máy bay, bạn đi xe khách mà lỡ mà nó bị delay, nó bị trễ. Thì bây giờ bạn sẽ làm gì trong khoảng thời gian đó? Bạn phải lên kế hoạch trước. Mà tôi nói các bạn, máy tính bây giờ càng ngày càng nhẹ, thậm chí chúng ta có thể làm việc trên điện thoại, trên iPad. Chúng ta sẽ luôn có một cái gì đó để làm việc trong những cái khoảng thời gian đó. Điều quan trọng là bạn phải lên kế hoạch cho những cái bất như ý về thời gian như thế. Cái việc kẹt xe ngoài đường cũng vậy á. Tôi biết chắc cú là cái giờ đó sẽ kẹt xe và phải đi ra đường á, thì tôi sẽ chuẩn bị trước một cái idea, một cái ý tưởng cần suy nghĩ trong đầu. Cái vấn đề gì mà tôi chưa nghĩ ra, tôi sẽ để trong đầu của mình. Và những cái lúc mà chờ xe hoặc là chậm, những cái lúc bị ứ động trong cái lúc kẹt xe đó, tôi sẽ suy nghĩ về cái ý tưởng đó, thì nó rất hữu ích các bạn. Và cái sự kẹt xe đối với mình nó không còn kinh khủng nữa, vì ngay cả trong khoảng thời gian đó mình cũng không cảm thấy lãng phí. Thế là mình rất ít khả năng mình bực, thiệt sự. Thành ra đây là một trong những cái thói quen mà tôi làm hàng ngày đó các bạn. Và nó loại trừ đi rất nhiều cái sự bực bội không đáng có về thời gian ha. Rồi, như vậy là tôi đã vừa mang đến cho các bạn 3 cách để có thể một cách khôn ngoan chúng ta xử lý được, thậm chí là ngăn được những cơn giận và tránh để cho chúng ta phải rơi vào cái tình trạng là mất kiểm soát ha. Tôi hy vọng là cái bài này sẽ thật là hữu ích với các bạn nha. Đương nhiên, cái bài này tôi tập trung hoàn toàn vào cái yếu tố dễ hiểu, cái yếu tố đời sống, cái yếu tố mà dễ áp dụng ha. Nếu mà các bạn dĩ nhiên muốn tôi làm một cái bài nào đó nâng cao hơn về những cái này thì tôi cũng sẵn sàng thôi. Các bạn nhớ cho tôi biết ở cái mục comment các bạn nha. Còn bây giờ thì chương trình của chúng ta xin tạm thời được dừng lại. Chúng ta sẽ tạm xa nhau 7 ngày. Và tôi sẽ gặp lại các bạn vào tuần sau, ngày thứ Bảy, 7 giờ tối, cũng tại kênh YouTube của Web 5 Ngày các bạn nha. Bye bye.